Câu chuyện của chúng ta bắt đầu vào thế kỷ 11, khi đó Ý là một trong những trung tâm giao thương hàng hóa lớn nhất tại châu Âu. Các nhà buôn trên khắp lục địa già tập trung về đây để mua bán. Họ đến và mang theo đồng tiền của nước mình, làm cho thị trường tồn tại rất nhiều loại tiền khác nhau. Tại thành phố Pisa lúc bấy giờ, người ta ghi nhận lại rằng các nhà buôn cùng lúc phải dùng đến 7 loại tiền khác nhau và phải đổi tiền liên tục mới có thể mua bán được. Trước tình hình đó, những cái đầu nhạy bén nhất đã nhận ra một cơ hội làm giàu mới, đó chính là việc tạo ra dịch vụ đổi tiền. Dần dần, các thương nhân hành nghề đổi tiền ngày càng ăn nên làm ra và họ bắt đầu nghĩ ra thêm các dịch vụ mới dựa theo nhu cầu thị trường như giữ tiền hộ, cho vay, v.v. và từ đó một ngành nghề mới đã được ra đời. Qua nhiều thế kỷ phát triển, ngành này hiện nay đã trở thành một trong những nhân tố quyết định ở mọi nền kinh tế trên thế giới, với 30.000 đơn vị khác nhau nắm giữ lượng tài sản khổng lồ. Tổng tài sản của 10 đơn vị lớn nhất trong ngành này lên đến hơn 22.000 tỷ đô la. Tên gọi quốc tế của ngành này cũng có nguồn gốc từ tiếng Ý, xuất phát từ chữ banco, có nghĩa là những băng ghế, là nơi thực hiện các giao dịch đổi tiền đầu tiên. Và xin chào mừng các bạn đã đến với chủ đề ngày hôm nay của Mosa, đó chính là ngân hàng. Có bao giờ bạn tự hỏi ngân hàng kiếm tiền bằng cách nào hay không? Và ai cũng biết rằng ngân hàng rất quan trọng đối với nền kinh tế của một quốc gia. Nhưng cụ thể vai trò của nó như thế nào? Và khi hệ thống ngân hàng sụp đổ thì chuyện gì sẽ xảy ra? Tất cả những câu hỏi trên sẽ được giải đáp trong video ngày hôm nay. Đầu tiên, chúng ta sẽ đến với cách mà ngân hàng kiếm tiền. Về cơ bản, ngân hàng có thể kiếm tiền qua 3 nguồn chính. Nguồn thứ nhất chính là cho vay, hay còn gọi là hoạt động tín dụng. Ngân hàng sẽ huy động tiền tiết kiệm nhàn rỗi từ các cá nhân bằng cách trả cho họ một mức lãi suất nhất định, rồi mang số tiền đó cho người khác vay lại với mức lãi suất cao hơn và hưởng phần chênh lệch. Đây là nguồn thu nhập lớn nhất, chiếm hơn 50% tổng thu nhập của hầu hết các ngân hàng hiện tại. Thông qua hoạt động này, ngân hàng đồng thời thực hiện vai trò trung gian của mình trong nền kinh tế khi kết nối những người thừa tiền với những người cần tiền. Những người cần sẽ có tiền để tiêu dùng, kinh doanh, mở rộng sản xuất, v.v. Trong khi những người thừa tiền lại có nơi đáng tin cậy để gửi và làm cho tiền của mình liên tục tăng thêm. Nguồn thu nhập thứ hai của ngân hàng đến từ việc thu phí dịch vụ. Ngân hàng sẽ cung cấp các dịch vụ và thu một khoản phí nhất định từ khách hàng. Có thể kể đến như dịch vụ thanh toán, đổi tiền, chuyển tiền, quản lý tài khoản, bảo lãnh cho các hợp đồng mua bán quốc tế, bảo lãnh phát hành cổ phiếu, v.v. Đây là nguồn thu nhập mà các ngân hàng hiện nay đang tập trung phát triển nhằm giảm phụ thuộc vào việc cho vay, vốn mang lại rất nhiều rủi ro và đang bị siết chặt bởi các ngân hàng trung ương trên toàn thế giới. Và nguồn thu nhập cuối cùng của ngân hàng đến từ hoạt động đầu tư. Với lượng tiền huy động khổng lồ, ngân hàng phải tính toán hết sức cẩn thận danh mục đầu tư của mình để vừa có thể sinh lời và vừa không mang lại rủi ro quá lớn. Ngân hàng có thể đầu tư vào cổ phiếu, trái phiếu hoặc cũng có thể đầu tư trực tiếp vào các doanh nghiệp, dự án khởi nghiệp và thu lợi nhuận từ sự phát triển của dự án đó. Trở lại với vai trò trung gian của ngân hàng trong nền kinh tế, bên cạnh ngân hàng, chúng ta còn có một số tổ chức tài chính cũng đóng vai trò tương tự, được gọi là các tổ chức phi ngân hàng như các công ty tài chính, bảo hiểm, quỹ đầu tư, v.v. Các tổ chức trên cùng với ngân hàng sẽ đóng vai trò làm cầu nối, giúp nền kinh tế vận hành một cách thuận lợi. Vậy, chuyện gì sẽ xảy ra nếu chiếc cầu đó bị gãy? Giai đoạn những năm 2000, các ngân hàng tại Mỹ với sự hỗ trợ của các tổ chức phi ngân hàng đã cho gần như bất cứ ai, kể cả những người không đủ tiêu chuẩn, vay tiền để mua nhà. Có những căn nhà được cho vay đến 99% giá trị. Điều này làm tăng nhu cầu nhà ở và đẩy giá bất động sản tăng vọt. Rủi ro của ngân hàng cũng vì vậy mà lên đến mức báo động, bởi vì rất nhiều người trong số đó không đủ khả năng trả nợ. Đến năm 2007, giá bất động sản lao dốc không phanh, làm cho rất nhiều người mất khả năng trả nợ. Cuối năm 2008, hàng loạt ngân hàng và các tổ chức tài chính đã tuyên bố phá sản, mở đầu cho cuộc khủng hoảng tài chính tồi tệ nhất lịch sử. Cuộc khủng hoảng sau đó lan rộng ra trên toàn thế giới, gây thiệt hại hàng nghìn tỷ đô la và khiến hàng chục triệu người lâm vào cảnh thất nghiệp. Các ngân hàng trung ương Mỹ và châu Âu sau đó phải đưa ra các gói cứu trợ trị giá hàng trăm, hàng nghìn tỷ đô la để cứu một số ngân hàng khỏi nguy cơ phá sản.
đồng thời đưa ra các quy định để siết chặt hoạt động cho vay của các ngân hàng. Và phải mất đến gần 10 năm, thế giới mới cơ bản khắc phục được hậu quả của cuộc khủng hoảng. Và như vậy, thông qua sự kiện trên, chúng ta có thể thấy ngân hàng cùng với các tổ chức tài chính trung gian khác có vai trò quan trọng như thế nào trong nền kinh tế. Một khi hệ thống này không ổn định sẽ làm cho tiền không thể lưu thông, đồng thời khiến cho sản xuất, tiêu dùng bị đình trệ do thiếu vốn, dẫn đến khủng hoảng kinh tế. Đó cũng là toàn bộ nội dung mà Mosa muốn gửi đến các bạn ngày hôm nay về chủ đề ngân hàng. Nếu có thông tin nào bổ ích về chủ đề này, các bạn đừng ngại chia sẻ trong phần bình luận bên dưới nhé. Và đừng quên ủng hộ Mosa bằng cách nhấn like, share và subscribe để đón xem những video thú vị tiếp theo. Xin chân thành cảm ơn và hẹn gặp lại!